Hôm nay, nơi tôi xin tiếp tục phần cuối trong tập phim Tứ Bất Tử, một câu chuyện mới hoàn toàn về thần thoại Việt Nam. Câu chuyện bạn sắp xem là hư cấu. Một số hình ảnh có thể không phù hợp với tất cả khán giả, cần cân nhắc trước khi xem. Cơn đại hồng thủy qua đi, để lại bên bờ biển một thế giới tan hoang. Các vị thần bước xuống cùng nhân gian, giúp đỡ người dân khắc phục hậu quả của lũ lụt. Nụ cười của những đứa trẻ, tiếng trống làng vang lên, tưởng như bình yên đã quay về sau những ngày phong ba. Phù Đồng Thiên Vương nhìn về nơi biển xa, một cảm giác bất an khó nói thành lời. Một thời gian sau, có hiện tượng lạ xảy ra trên khắp các cánh đồng, mặt đất nứt ra, lũ thủy quái trồi lên, mang theo mùi tanh của vực sâu. Chúng dùng viên ngọc đen kỳ lạ hút dần sinh khí của đất trời, của sự sống. Chỉ trong chớp mắt, cây cối héo rũ, gia súc gục ngã và màu xanh biến thành xám chết. Người dân hoảng sợ, bỏ làng mạc chạy đi, tiếng khóc than kêu cứu vang vọng khắp nơi. Một số người dân ở lại bảo vệ làng xóm, anh dũng chiến đấu với bọn thủy quái. Tia sáng trên trời rạch ngang mây đen, một bóng kỵ sĩ lao xuống giữa cơn mưa. Phù Đồng Thiên Vương giáng trần, trên tay che thần bùng lửa giữa màn đêm ướt lạnh. Chỉ một cú quét, cả toán quái vật bị hất văng như lá khô trong bão. Nhìn viên ngọc đen, vị thần hiểu tai họa này không chỉ dừng ở một ngôi làng nhỏ bé. Phù Đồng Thiên Vương lao qua cánh đồng chết, quyết tìm cho được gốc rễ của tà khí này. Trong lòng bàn tay ngài, viên ngọc đen xoáy lên hình bóng một con rắn biển quỷ dị. Trên bàn đá cổ, ấn pháp được kích hoạt. Ở đó, thủy tinh hiện ra không phải trong uy nghi mà trong xiềng xích và tuyệt vọng. Phía sau hắn, một bóng hình mới từ từ quay lại, nhìn thẳng vào vị thần mà cười. Lời thì thầm lạnh buốt vang trong đầu ngài. Khi Phù Đồng Thiên Vương phi qua bờ biển khác, ngài chỉ thấy những cánh đồng đã hóa thành nghĩa địa. Dưới làn nước đục, vô số luồng sáng đen như đội quân đang tập kết chờ lệnh. Tướng quái dưới trướng Xà Ngư ngẩng đầu, tuyên bố kỷ nguyên của biển cả. Thiên Vương giáng che thần, trẻ đôi mặt biển, mở màn cho trận chiến đầu tiên.
Ngươi đã làm gì Thủy Tinh? Gióng gầm lên, chỉ nghe tiếng cười lạnh đáp lại. Thủy Tinh sắp đi đời rồi. Phù Đồng Thiên Vương bị kéo tụt, chìm sâu vào đường hầm nước do tướng quái tạo ra. Ngăn hắn lại. Cứu ta. Giọng Thủy Tinh run rẩy cầu xin. Dưới đáy vực, tế đàn hắc ám hiện ra, nơi Thủy Tinh bị trói trong ánh lam tàn tạ. Từng dòng năng lượng của hắn bị xà ngư hút cạn, biến thành sắc tím đen đáng sợ. Xà ngư quay đầu. Ngươi sẽ được chứng kiến một vị thần biển mới xuất hiện. Một đòn đánh lén bất ngờ xuyên qua lớp giáp, khiến Phù Đồng Thiên Vương đau nhói ở tận sâu linh hồn. Đúng lúc này, ngựa sắt phi tới kéo chủ mình từ vực sâu trở lại mặt nước. Vết thương của Thiên Vương lan ra những tia đen nhánh như rễ cây độc. Dù khó nhọc, ngài vẫn khắc lên cát lời cảnh báo về sự trở lại của xà ngư cho các vị thần khác. Từ bờ cát ấy, Phù Đồng Thiên Vương nhìn xa, thấy cột khói đen bốc lên ở nhiều miền đất. Trên tầng mây hướng về những vùng đất xa xôi khác, bóng hình bí ẩn của một vị thần xuất hiện thoáng qua. Dưới đáy biển, xà ngư làm phép, biển cả trở nên hỗn loạn. Ba vị thần lại một lần nữa đứng chung trên chiến tuyến bên bờ biển giông bão. Cuộc chiến giữa ba vị thần với xà ngư tinh bắt đầu. Trừ Đạo Tổ cùng Thiên Vương lao vào xà ngư tinh. Ở tuyến sau, Sơn Tinh cùng người dân chống lại lũ thủy quái.
Một cú xoáy nước khủng khiếp của xà ngư hất cả hai vị thần ra xa. Giữa bờ cát nhuốm máu, ba người vẫn gượng đứng, dù mỗi nhịp thở đều là một cơn đau. Hai người nghỉ ngơi đi, để tôi đấu với hắn. Ánh sáng bùng cháy trên người ngài, biến thành giáp chiến binh mang họa tiết cổ xưa. Xà ngư bị đánh văng ra biển, nhưng ánh tím trong mắt hắn chưa hề tắt. Hắn đứng dậy, toàn thân rực tím khi cơn giận trào lên mạnh hơn cả sóng chiều. Thân hình giáp tím vỡ ra, nhường chỗ cho một con quỷ xà khổng lồ vươn thẳng đến tận mây. Ba vị thần dồn hết sức lần nữa, nhưng đòn hợp lực giờ chỉ như gãi nhẹ lên vảy quái vật. Từ trên cao, xà ngư bắn luồng tia tím xuống bờ biển, hất họ văng xa như lá khô. Trong bùn đất và máu, Trừ Đạo Tổ cùng Sơn Tinh truyền pháp lực cho Thiên Vương. Pháp lực của núi và sông chảy vào ngọn lửa chiến binh, đánh thức tiềm lực cổ xưa. Thân hình Thiên Vương lớn dần, vượt lên khỏi tầm với của sóng, chạm vào tầng mây nặng hạt.
hai gã khổng lồ quật nhau trên mặt nước, mỗi đòn đánh tạo nên một cơn đại hồng thủy mới. Trên bờ, ba vị thần trọng thương gắng gượng đứng dậy trước đòn kết liễu đang dồn xuống. Khi tia tử vong chuẩn bị giáng xuống, một tia sáng hồng trắng nhẹ nhàng xé toạc màn mưa. Thánh mẫu Liễu Hạnh hạ xuống, trong vẻ bình yên, đối lập hoàn toàn với cơn bão quanh mình. Một cử động tay của bà đủ để hóa tan tia tử quang của xà ngư như khói tan trước bình minh. Trước mặt bà, con thủy xà khổng lồ gầm lên, nhưng tiếng gầm ấy đã mất đi phần nào uy hiếp. Chiếc quạt ngọc nâng lên, một trận đồ hình sen mở ra, hóa thành xiềng xích quấn chặt nó. Thánh mẫu thì thầm lời chú, xà ngư tinh bị phong ấn vĩnh viễn dưới đại dương. Cuộc chiến kết thúc, thánh mẫu chạm tay xuống nền cát, vùng đất đã bình yên trở lại. Trên đường chân trời, bóng các vị thần hòa với ánh bình minh báo hiệu một ngày mới tốt đẹp hơn. Cảm ơn các bạn đã xem. Đừng quên nhấn like, share và đăng ký kênh để theo dõi những video hay nhé.